Nam mô Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Kính thưa toàn thể đại chúng, hôm nay ngày 14 tháng 6 năm Canh Tý, tức là ngày mùng 3 tháng 8 năm 2020, chúng ta là buổi tu học thường kỳ của đại chúng, tức là vào tối các ngày 14 đại chúng về tu học. Thế nhưng hôm nay thì quý Phật tử không được trở về chùa để tu học, được nghe Pháp, mà các quý Phật tử phải nghe Pháp trực tuyến. Lý do là bởi vì cái dịch COVID-19 lại bùng phát trở lại ở trong đất nước chúng ta sau gần 100 ngày ở trong cộng đồng không có lây nhiễm. Và sự bùng phát trở lại này lần này cũng khá là phức tạp, diễn biến rất là phức tạp. Như đại chúng theo dõi trên các phương tiện thông tin đại chúng cũng đã biết. Và nặng nhất là từ thành phố Đà Nẵng của chúng ta. Thế hiện nay thì nhà nước đã cho một số các tỉnh, thành phố thực hiện cái giãn cách xã hội. Thế và Trung ương Giáo hội Phật giáo Việt Nam thì cũng ra văn bản chỉ đạo hướng dẫn các chùa thực hiện các cái biện pháp phòng chống dịch. Chính vì thế, Chùa Ba Vàng chúng ta hôm nay tổ chức buổi giảng Pháp trực tuyến và các Phật tử không có về chùa để nghe Pháp trực tiếp, tu học nữa, mà sẽ tu học trực tuyến. Đấy là cái nhân duyên. Thầy cũng biết là các Phật tử cũng rất là mong muốn được về chùa để tu học Pháp. Thế nhưng vì cái tình hình thực tế nó như vậy, cho nên thì chúng ta lại quay trở lại giống như cái giai đoạn 1 của đại dịch Covid đó. Chúng ta sẽ học trực tuyến nhé. Các Phật tử và đại chúng nhất trí với Thầy nhé. Kính thưa đại chúng biết rằng là như những lần giảng trước Thầy vẫn nói đó, cái nạn dịch của chúng ta nó xảy ra đối khắp cả nhân loại trên toàn thế giới. Đây không phải là việc nhỏ, đây là cộng nghiệp chung của cả nhân loại chúng ta. Những năm tháng qua, nhân loại chúng ta thực sự tạo rất nhiều những cái ác nghiệp, đặc biệt nhất là cái nghiệp sát sinh, giết hại chúng sinh rất là nhiều vô kể. Đó là cái nghiệp nặng nhất. Trong kinh thì Đức Phật dạy nghiệp sát sinh thì thường gây ra các bệnh tật và rồi yếu thọ. Đấy. Thì chúng ta tự ngẫm xem, chúng ta cái nghiệp sát của chúng ta nếu không biết Phật Pháp thì chúng ta cũng sát hại biết bao nhiêu. Cái nghiệp thứ hai là cái nghiệp phá diệt Tam Bảo, phỉ báng, ác hại đối với Tam Bảo. Và cái nghiệp thứ ba là cái nghiệp mà chúng ta do tâm tham lam ích kỷ, chúng ta tàn phá môi trường vì cái động cơ ích kỷ, lợi ích cá nhân mình mà tàn phá môi trường không tiếc tay. Đó là những cái nhân chính khiến nên cái dịch này nó xuất hiện. Thì chúng ta biết đây là nghiệp, và kể cả tăng ni Phật tử chúng ta cũng đều cộng nghiệp trong cái nghiệp chung này của nhân loại. Thế vậy thì cho nên chúng ta mới biết rằng là bây giờ thì vaccine điều chế thì cũng chưa có và mới còn đang thử nghiệm, chính thức thì cũng chưa. Thế mà chúng ta biết ấy, cái gọi là con Covid này, virus corona này thì nó biến đổi rất nhiều, và đại chúng biết là nó sẽ biến đổi nhiều lần nữa chứ không phải chỉ một lần. Lần này chúng quay lại là chúng đã biến thể so với trước rồi và nguy hiểm hơn, lây lan nhanh hơn. Cái tốc độ lây lan rất nhanh, có khi chỉ tiếp xúc vài phút là cũng có thể lây rồi. Và nó độc hơn cái chủng cũ, để đại chúng biết. Thế cho khi chúng ta nếu mà chế ra được vaccine mới
thì có khi nó lại biến thể. Thì đại chúng biết rồi đấy, nó biến thể, nó lại thành một cái thể khác. Thì chúng ta biết cái này là nó là do nghiệp. Nếu chúng ta nghiệp ác còn thì cái dịch bệnh này nó còn. Cái dịch bệnh này nó sinh ra là do ác nghiệp của chính chúng ta. Thì đại chúng biết đấy. Đó, cho nên ấy, Thầy vẫn nói với đại chúng là chúng ta phải hết sức hiểu được cái vấn đề này, hiểu vấn đề, hiểu rõ những cái này. Chúng ta là chính báo và hoàn cảnh sống của chúng ta là y báo theo chính báo. Đấy. Chúng ta có nghiệp thì y báo chúng ta nó xuất hiện những cái nạn như thế này. Đó, cho nên ấy, tất cả tăng ni Phật tử chúng ta hiểu được điều này thì trước cái dịch bùng phát trở lại lần thứ hai này, chúng ta tuyệt đối không được chủ quan và phải tiếp tục thực hiện thật tốt các cái biện pháp phòng tránh dịch mà của nhà nước, của Bộ Y tế, của các cơ quan chức năng có thẩm quyền người ta hướng dẫn, chúng ta phải thực hiện cho thật tốt. Thứ nữa, chúng ta phải tích cực tu tập để tăng trưởng phúc báu và chuyển hóa nghiệp ác của chính mình mới được. Chúng ta tu tập còn hồi hướng cho cả thân quyến của mình, rồi nếu phước lớn hồi hướng thêm cho cộng đồng, cho đất nước, cho thế giới. Nghe không? Trước hết là mình tu là tu cho mình được cái đã này. Gắng mình tu. Thế thì kính thưa đại chúng hiểu được như vậy thì Thầy rất là yên tâm. Đại chúng chùa chúng ta giai đoạn 1 của Covid-19 thì chúng ta đã đi qua an lành rồi. Bây giờ là giai đoạn 2, chủng mới của virus corona. Chúng ta cũng cố gắng tinh tấn tu tập. Và đại chúng biết đấy, cái số lây nhiễm bây giờ cũng đã tăng rồi và có những ca đã tử vong. Đấy. Giai đoạn 1 là đất nước ta chưa có một ca tử vong nào, nhưng bây giờ là chúng ta đã xuất hiện mấy ca tử vong rồi, nghe không? Đó, chứ không thể nói là cái chết không đến với chúng ta đâu. Đại chúng phải rõ như vậy. Và Thầy cũng xin thưa với đại chúng là dịch lần này là rất nguy hiểm. Cho nên đại chúng hết sức phải cảnh giác, phải tỉnh giác, tu tập. Chúng ta nương tựa vào Tam Bảo, tu tập và tránh duyên. Thầy vẫn nói đấy, tránh các cái duyên, tức là thực hiện các cái biện pháp phòng tránh dịch nhé. Đấy là cái tránh duyên. Còn chúng ta tu tập để chúng ta chuyển hóa ác nghiệp của mình, tăng trưởng công đức phước báu cho mình. Đó, cái đó là cái điều mà Thầy đề nghị với đại chúng. Mong tất cả đại chúng thực hiện cho thật tốt nhé. Kính thưa đại chúng, cũng vì cái nhân duyên dịch Covid bùng phát trở lại, cho nên hôm nay thì theo lịch thường kỳ thì Thầy sẽ giảng kinh Mi Tiên Vấn Đáp. Đấy, nhưng vì cái duyên này, cho nên hôm nay thì Thầy xin được đổi chủ đề. Thầy sẽ chuyển sang giảng về bài kinh Tam Bảo. Bài kinh Tam Bảo là bài kinh mà toàn thể đại chúng chùa chúng ta rất là quen thuộc. Trong giai đoạn 1 của dịch Covid thì toàn chùa chúng ta, tăng ni Phật tử, các đạo tràng đều tụng kinh tu tập bài kinh này. Có lẽ là nhiều người đã học thuộc bài kinh này rồi, nghe không? Thế nhưng mà Thầy thì chưa giảng về bài này. Đấy. Nhưng hôm nay thì Thầy sẽ quyết định giảng bài kinh Tam Bảo này để cho đại chúng hiểu rõ ý nghĩa của bài kinh này. Vì chúng ta biết ý, bài kinh Tam Bảo này á, là một trong những bài kinh Parita thuộc hệ kinh Nguyên Thủy. Và chúng ta biết nếu tụng kinh Parita mà có đức tin thì mới có hiệu dụng, mới có công năng hộ trì. Đó. Còn tụng kinh mà không có đức tin thì không có tác dụng. Cái này thì Tỳ Kheo Na Tiên cũng đã nói rất rõ. Thế mà để có đức tin thì chúng ta phải hiểu, không hiểu thì không tin, chỉ là tụng vẹt thôi. Chúng ta phải hiểu được bài kinh này, hiểu ý nghĩa của nó thì chúng ta tụng tập, chúng ta mới thật sự là
có cái sự cảm ứng được. Đấy. Cho nên vì cái dịch Covid lần 2 này hết sức nguy hiểm, cho nên Thầy quyết định là sẽ giảng hết cái bài Kinh Tam Bảo này. Có thể trong buổi giảng hôm nay không giảng hết, Thầy sẽ chia ra giảng liên tục trong mấy buổi để cho hết bài Kinh này. Đó. Để toàn thể đại chúng hiểu rõ ý nghĩa của bài Kinh này. Và khi chúng ta tụng bài Kinh này thì chúng ta thâm nhập, tức là tâm chúng ta nhập Kinh, và nó có cái năng lượng để mà chuyển hóa và cảm ứng được đối với lại chư Phật, Bồ Tát, chư Thiên, chư Thần để hộ trì cho chúng ta. Đó là cái lý do chính mà hôm nay Thầy xin chuyển chủ đề, không giảng Kinh Minh Tiên mà hôm nay chuyển sang giảng bài Kinh Tam Bảo này để cho đại chúng nắm được, đại chúng cùng lắng nghe. Kính thưa đại chúng, bài Kinh Tam Bảo thì có mấy cái tên. Bài kinh này có tên là Kinh Châu Báu. Nếu mà trong tiểu bộ kinh ấy, thì có tên là Kinh Châu Báu. Và còn tên tiếng Phạn của nó là Ratana Sutta. Dịch là Châu Báu, Kinh Châu Báu. Chúng ta thì dịch là Kinh Tam Bảo. Và bài này thì nằm trong tiểu bộ kinh của hệ kinh Nguyên Thủy. Thì kính thưa đại chúng, trước hết thì Thầy muốn chia sẻ với đại chúng để hiểu kỹ hơn về ý nghĩa của cái cụm từ Tam Bảo. Bài kinh này gọi là Kinh Tam Bảo. Thì chúng ta ai cũng quy Tam Bảo rồi, đã là Phật tử thì đều quy Tam Bảo. Tam là ba, bảo là quý báu. Tam bảo là ba thứ quý báu. Ba thứ ấy là gì? Thứ nhất là Phật, thứ hai là Pháp, và thứ ba là Tăng. Phật quý báu hay là cao quý, Pháp cao quý và Tăng cao quý. Vì ba cái thứ này cao quý cho nên được gọi là bảo, và ba thứ này gọi là Tam Bảo. Đấy, chúng ta hiểu nghĩa đơn giản của cái chữ Tam Bảo là như vậy. Còn Phật cao quý thế nào, Pháp cao quý thế nào, Tăng cao quý thế nào thì chính trong bài Kinh Tam Bảo này sẽ nói rất là rõ. Cái tựa đề tên kinh là Châu Báu cũng thế. Châu báu tức là quý đấy. Châu báu là quý, nó chính là chữ bảo của mình đấy, chính là chữ bảo của thôi. Kinh Châu Báu tức là nói đến những cái sự cao quý, những sự cao quý nhất. Tựa đề của bài kinh này, tựa đề là Kinh Châu Báu đó, để đại chúng hiểu. Cho nên đại chúng hiểu Tam Bảo. Thế thì đại chúng biết ý, Tam Bảo mà theo Phật học thì nói là Tam Bảo có ba bậc Tam Bảo. Ba bậc Tam Bảo đó là gì? Thứ nhất ý, cái bậc thứ nhất là thế gian trụ trì Tam Bảo. Thế gian trụ trì Tam Bảo là thế nào? Đây, ở đây Thầy lấy ví dụ như là Phật bảo trụ trì ở thế gian là gì? Đó là các tượng Phật, tranh ảnh Phật, hình tượng Phật đấy. Đấy gọi là Phật bảo trụ trì ở thế gian. Pháp bảo ở thế gian, trụ trì thế gian là gì? Đó là Tam Tạng Kinh Điển lưu hành ở trong thế gian chúng ta. Đấy, chùa nào cũng có, chúng ta cũng được đọc kinh điển. Đấy là Pháp bảo trụ trì ở thế gian. Thế và Tăng bảo trụ trì ở thế gian đó chính là hàng ngũ tăng ni xuất gia. Đấy là Tăng bảo trụ trì ở thế gian. Đây gọi là cái bậc thứ nhất, gọi là thế gian trụ trì Tam Bảo. Đại chúng rõ chỗ này chưa nào? Đấy. Cái bậc thứ hai gọi là xuất thế gian Tam Bảo. Tam Bảo xuất thế gian. Ở đây ấy, thứ nhất ý, đến Phật bảo xuất thế gian là ai? Là chỉ các cái Đức Phật. Ví dụ như Đức Phật Thích Ca, giáo chủ của chúng ta, rồi Đức Phật Di Đà, Đức Phật Dược Sư, hằng hà sa số các Đức Phật. Đấy, các ngài
đã là bậc hoàn toàn xuất thế gian rồi, giải thoát hoàn toàn. Đó, đấy là Phật bảo xuất thế gian. Thứ hai, Pháp bảo xuất thế gian, tức là nói đến cái chân lý tuyệt đối, nghe không? Chân lý tuyệt đối. Đấy, tất cả các Đức Phật đều thuyết giảng và đều từ chân lý tuyệt đối này mà nói ra. Đấy, cái đấy là cái Pháp bảo xuất thế gian. Cái thứ ba là Tăng bảo xuất thế gian, là chỉ các bậc Thánh Tăng, các đệ tử Thánh Tăng, từ chứng sơ quả Tu Đà Hoàn cho đến A-la-hán, cho đến tất cả các vị Bồ Tát, thập địa, đẳng giác, diệu giác. Đấy gọi là Tăng bảo xuất thế gian. Nghe không? Thế như vậy là đủ tam bảo, và đây gọi là tam bảo xuất thế gian. Thế còn một cái bậc nữa gọi là đồng thể tam bảo. Đồng thể, đại chúng nghe chữ đồng thể rồi. Đồng thể tức là chung một thể. Ở đây là tất cả chúng sinh hữu tình cùng chung một cái thể tam bảo. Đây gọi là đồng thể tam bảo. Nha, đồng thể tam bảo. Đồng thể tam bảo là thế nào? Thứ nhất là đồng thể về Phật. Phật bảo tức là tất cả chúng sinh đều có chung Phật tính, và nhất thiết chúng sinh giai hữu Phật tính. Đấy, chúng sinh nào cũng thế, dù là ở loài nào, chủng loại nào, cũng đều có cái tính Phật cả. Cái tính Phật này là cái tính giác biết sáng suốt. Cái tính giác biết sáng suốt ở mỗi chúng ta, tất cả các loài hữu tình đều có cái tính giác biết sáng suốt này. Rất là đặc biệt, thưa đại chúng. Cái này là chung nhau hết, không khác. Cái Phật tính này thì giữa Đức Phật Thích Ca hay chúng ta cũng như nhau, cho đến con giun cây kiến, con sâu cũng giống nhau hết, không khác mà. Phật tính như nhau, đều không khác. Đấy gọi là chung Phật bảo, ở đây là Phật tính. Thứ hai, đồng thể Pháp bảo là thế nào? Là tất cả chúng sinh chúng ta cùng chung cái tính bình đẳng, có tính bình đẳng, đều là ngay chính bình đẳng, nó có ở cái đấy. Vì đối với chân lý thì tất cả chúng ta đều bình đẳng hết. Đó, đấy là đồng thể Pháp bảo. Và cái thứ ba là gọi là đồng thể Tăng bảo là gì? Là tất cả trong mỗi chúng sinh hữu tình chúng ta đều có cái thể tính trong sạch thanh tịnh. Cái tính Phật tính ấy nó cũng là trong sạch thanh tịnh, tuyệt đối. Và dẫu trôi lăn trăm ngàn vạn kiếp, gọi là trong bùn dơ nước đục, nhưng mà Phật tính ấy không hề nhiễm nhơ, vẫn trong sạch như gì. Đó, đấy, cái đấy gọi là Tăng bảo trong tâm mỗi chúng sinh chúng ta. Đó, cái đấy là chúng ta đồng nhau hết. Đấy, cho nên với Phật giáo Đại Thừa thì không những là quy y Phật Pháp Tăng ở ngoài, mà còn quay về quy y Phật Pháp Tăng tự tâm, tự tính của chúng ta, và gọi là tam tự quy y đấy. Quy y Phật Pháp Tăng ở tự tính của chúng ta. Tính chúng ta có Phật tính, tính chúng ta có Pháp tính, tính chúng ta có Tăng tính, là quy y tam bảo tự tâm chúng ta. Đấy, trong mỗi chúng ta cái đức tính giác biết sáng suốt, bình đẳng, không thiên vị, không thiên lệch. Đấy là cái Pháp đấy. Trong tâm chúng ta có cái đó. Người nào sống bình đẳng, không thiên lệch, mà Tổ Tăng Sán gọi là không có yêu và ghét, không đản mạc tắng ái, không yêu và ghét, tức là bình đẳng. Còn yêu còn ghét là bất bình đẳng. Giữ được cái tính bình đẳng chính là chúng ta đang giữ được Pháp trong tâm chúng ta đấy. Thì thưa đại chúng, thì Thầy nói qua để đại chúng hiểu về nghĩa của Tam Bảo, có đến 3 bậc như vậy, phải không? Đến 3 bậc để chúng ta hiểu thêm, hiểu rộng một chút về Tam Bảo. Thế và chúng ta biết Tam Bảo là chỗ nương tựa của tất cả chúng sinh, là cái hải đảo an lành cho tất cả chúng sinh trong cái biển bão tố phong ba này. Thế thì kính thưa đại chúng, bài kinh này nói về cái cao quý của Tam Bảo,
và duyên khởi của bài kinh này từ đâu. Thì hôm nay Thầy cũng xin chia sẻ cùng đại chúng. Bài kinh này ấy, nó có duyên khởi như thế này. Tại sao mà Đức Phật nói ra bài kinh này? Đó là cái năm ấy Đức Phật an cư ở tại tinh xá Trúc Lâm ở nước Ma Kiệt Đà, tinh xá Trúc Lâm Ma Kiệt Đà. Và đến tháng thứ 2 của mùa an cư thì ở cái tiểu bang Lichavi xảy ra một cái sự cố, một biến cố đấy. Đó là ở miền nam của sông Hằng thì trời lại đổ mưa liên tục, nhưng mà phía Bắc thì lại không có mưa, và 4-5 tháng trời không có mưa, không có một giọt. Cho nên ở cái tiểu bang Lichavi này, mà tiểu bang này thì có cái thành phố là cái thủ phủ của nó là thành phố Vesali. Và ở đó khô hạn, đất đai nứt nẻ, cây cối chết hết. 4-5 tháng trời không có mưa, mà đại chúng biết đấy. Không mưa mà lại còn nắng nữa, thế hết nước đấy. Cây cối chết hết, ao hồ là cạn hết nước. Đó. Cho nên là xảy ra cái tình trạng là mất mùa, đói kém, nhân dân rất là đói khổ. Mất mùa hết, lúa không trồng được, trồng chết hết. Chúng không có nước thì lúa chết đó. Cây trái cũng vậy, mà cây trái rau mùa chết thì chăn nuôi cũng chết theo. Nó khổ vậy đấy, thưa đại chúng. Đó. Rồi không có nước uống. Đấy, giống như đất nước ta trong mấy tháng trước vào ở mấy tỉnh phía trong đấy, không có nước, khổ vô cùng luôn. Đấy, đại chúng thấy lúc ấy mới thấy nước có giá trị thế nào, đi mua từng can nước một, rất là khổ. Thế rồi khô hạn như vậy cho nên là đói kém xảy ra, đói kém xảy ra rồi dịch bệnh xảy ra, dịch bệnh và chết chóc xảy ra. Và nữa đó là ác quỷ họ đến, họ quấy nhiễu. Quấy nhiễu đấy. Thế thì lúc này các vị tướng lĩnh cho đến quốc vương ở cái tiểu bang này tập họp nhau lại. Bây giờ nghĩ rằng là cái việc này, việc mưa, việc nắng này là chỉ có kêu trời thôi, mà trời thì kêu mãi không thấy mưa, làm sao bây giờ? Đại chúng ấy, ở đất nước ta ngày trước đây thì các vua thì cũng khi mà hạn hán ấy, thì vua cũng thường lập đàn để tế trời cầu mưa. Thế thì ở đây cũng thế, họ cầu trời cũng không thấy mưa, và lúc này thì họ không biết trồng đâu. Cái thời đó thì không thể có như khoa học bây giờ là có thể gọi là làm mưa nhân tạo được. Bây giờ một số nước họ có thể làm mưa nhân tạo, nhưng mà chế tạo được một cái trận mưa nhân tạo thì nó tốn kém khủng khiếp lắm. Họ cho máy bay đi, họ phun giải một cái hóa chất gì đó để nó kết tụ cái hơi nước lại và rơi xuống thành mưa, nhưng thực sự là rất là tốn kém, không thể nào mà dùng một cách phổ thông được. Thế thì các vị vua quan tướng lĩnh này mới nghĩ đến là chỉ còn cầu đến Đức Phật thôi. Thì họ bèn họp lại và công cử nhau và tìm cách đến để liên hệ được đến với Phật, để thỉnh Phật đến để cứu cho. Thế thì đại chúng biết từ cái thành Vesali mà đến chỗ tinh xá Trúc Lâm thì cũng phải đến vài trăm cây số, cũng đi khá xa. Thầy thì cũng đã có duyên đi đến cái thành phố này rồi. Từ tinh xá Trúc Lâm đến đó, thầy không nhớ chính xác nhưng cũng khá là xa. Thế thì họ cử người đến để liên hệ, bạch lên Đức Phật. Bạch lên Đức Phật thì Đức Phật nhận lời là Ngài sẽ đến. Họ muốn thỉnh Đức Phật đến Vesali để cứu giúp cho dân chúng ở đây. Đức Phật nhận lời, thưa đại chúng. Đức Phật nhận lời và Ngài cũng nói luôn, Ngài cũng nói rõ cái nhân duyên mà Vesali xảy ra những cái nạn này
những cái nạn lớn này. Đó, thứ nhất là do nắng hạn, thứ hai là do ác pháp phát sinh, mà ác pháp phát sinh này từ các vị vua quan. Ác pháp phát sinh từ những vị vua quan. Thứ ba là các vị chư thiên thiện thần, thiện dạ xoa bỏ đi, họ không hộ trì nữa. Đấy, cho nên là các ác quỷ họ đến và họ hoành hành gây lên dịch bệnh. Đấy, Đức Phật nói rất là rõ. Đấy, ba cái nhân duyên. Nhân duyên thứ nhất là trời nóng hạn. Duyên thứ hai là do ác pháp phát sinh từ các vị vua chúa, quan quyền làm ra những cái ác pháp, cái việc ác, nó mất nhân tâm, nó không có đạo đức. Đó. Và chính vì thế cho nên các vị chư thiên thiện thần, những cái vị này họ có cái trách nhiệm phải hộ trì cho quốc độ, hộ trì cho dân chúng. Thì khi mà cái ác pháp này phát sinh thì họ không ủng hộ được nữa, họ bỏ đi. Chư thiên và thiện thần họ bỏ đi, thì lúc này là các cái ác quỷ họ đến. Và ác quỷ đến thì đương nhiên chúng ta biết rồi, đã gọi là cái ác nó đến thì nó phải đem theo những cái điều xấu, những cái điều đau khổ. Cho nên là dịch bệnh thì lan tràn và chết, dân chúng chết rất nhiều. Đó. Thế Đức Phật nói rõ. Thế và sau khi mà Đức Phật nhận lời và Ngài chỉ rõ những cái nhân duyên như vậy rồi, thì Ngài đã cùng với 500 vị tỳ kheo và xuất hành đi đến thành phố Vesali. Cái hành trình đi đến đó cũng khá là dài, đi mất mấy ngày đến nơi. Thế và kính thưa đại chúng, khi Đức Phật mà đi đến nơi thì đây trong kinh nói này, khi Đức Phật vừa đặt chân lên bờ đông của nước Cộng hòa Licchavi thì một trận mưa rất lớn, tối trời tối đất, như từ cổng trời mở ra, xối xả đổ xuống vùng đất đại hạn, như đã chờ đợi từ lâu lắm. Trận mưa rất lớn, bao nhiêu ngày tháng, 4-5 tháng trời không có một giọt mưa, dân chúng khô héo hết cả, cây cối cũng khô héo luôn, dân cũng khô héo luôn. Thưa đại chúng, mình cũng như cái cây ấy, không có nước thì mình cũng khô héo luôn và chết đấy, đại chúng. Thế này thì Đức Phật và Tăng đoàn đến một cái thì vừa bước chân đến thì là trời đổ một trận mưa xối xả rất lớn và làm cho tất cả cái vùng đó mát mẻ. Đó. Nhân dân khắp nơi họ tràn ra đường, vui mừng hò reo hát ca nhảy múa, vừa mừng đón Phật và vừa mừng đón mưa, nghe không? Đón Phật và Tăng đoàn đến và đón mưa. Đó. Đại chúng thấy Đức Phật và Tăng đoàn đi đến đâu là an lành nó đến đó. Đấy là cái điều thật. Các bậc thiện nhân đi đến đâu là an lành sẽ đi đến đó. Còn ác nhân, ác thần, ác quỷ đi đến đâu thì khổ đau, gieo rắc đến đó. Nhân dân, các đức vua và hội đồng tướng lĩnh, họ đến quỳ xuống sụp lạy bên chân Đức Phật, nghẹn ngào, tri ân, chảy nước mắt, không nói được lên lời. Đó. Đấy. Thì đại chúng thấy, lúc này từ vua quan tướng lĩnh rất là cảm động. Mà nếu không có nước thì đến vua quan cũng chết ấy. Dân chết, mình chết. Dự trữ thì được bao nhiêu? Đại chúng thấy, nước nó hạn cho 1 năm thì chết hết. Đào cũng không có nước, đào giếng cũng không có nước thì chết rồi. Bỏ quê, bỏ quán mà đi thôi, đại chúng. Đấy. Khổ lắm. Thế cho nên ấy, vua quan tướng lĩnh cảm động lắm, đến đảnh lễ sụp xuống chân Đức Phật, gọi là rất là xúc cảm động. Và kính thưa đại chúng, sau khi Đức Phật và Tăng đoàn đến, cùng với có sự hỗ trợ rất lớn của Đức vua Bình Sa đối với nước Licchavi này, với thành phố Vesali này, thì trong một thời gian ngắn thôi là mấy cái thảm họa đấy được tiêu trừ. Thế thì ở đây cái nhân duyên là khi đến nơi thì Đức Phật đã sai Ngài A Nan và 500 vị tỳ kheo đi xung quanh thành phố Vesali để
tụng bài kinh Tam Bảo này hay là bài kinh Châu Báu này xung quanh thành phố Vesali 3 vòng để tụng kinh. Cái thành phố đấy thì nó thực sự nó cũng bây giờ thì nó lớn thôi, còn trước đây thì chắc nó không đến nỗi lớn lắm. Chắc cũng chỉ ngang ngang như thành phố Uông Bí chúng ta thôi. Ở đây đó. Thế nhưng mà tăng chúng hôm là suốt đêm mà đi vòng quanh 3 vòng xung quanh thành phố và tụng vang cái bài kinh Tam Bảo này, bài kinh Tam Bảo này. Đó. Và khi mà tăng chúng tụng bài kinh này thì tất cả chư thiên thiện thần họ đều rất hoan hỉ, đến họ hộ trì cho. Và nhờ đó mà thời tiết thì trở lên trong sạch, không khí trong sạch. Rồi các cái dịch bệnh nó được tiêu trừ. Đó. Và dân chúng thoát qua được mấy cái thảm nạn này. Đó. Thì đó là cái duyên khởi mà Đức Phật thuyết cái bài kinh này để cho đại chúng chư tăng tụng đọc. Và từ đó thì bài kinh Tam Bảo này cũng được xếp vào trong những bài kinh Parita. Kinh Parita tức là những bài kinh có tính chất hộ trì, bảo hộ, an lành. Và đây cũng là một bài kinh có tính chất cầu an đấy. Kinh Tam Bảo, kinh Châu Báu này là một trong những bài kinh Parita. Có đến khoảng 20 bài kinh Parita. Thì đây kinh Tam Bảo là một trong những bài kinh đó. Thế và Phật giáo Nguyên Thủy thì cũng thường xuyên cho tụng đọc bài kinh này để cầu an cho cá nhân hoặc là cầu an cho gia quyến và cho đến cầu cho cả quốc gia, cầu an cho cả quốc gia nữa, thưa đại chúng. Không phải là chỉ cầu an cho cá nhân đâu. Thế thì đấy là Thầy nói qua về cái duyên khởi của cái bài kinh này. Và bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau để vào văn kinh, vào văn kinh xem kinh Tam Bảo Phật dạy cái gì, Ngài nói cái gì. Đó. Đấy, đêm hôm ấy thì khắp kinh thành Vesila vang lên lời tụng của bài kinh Tam Bảo này. Ở trong đây gọi là kinh Ratana Sutta. Và lời kinh thế này: xin thỉnh chư thiên ngự trên cõi trời dục giới cùng sắc giới. Đây là lời đọc của Ngài A Nan. Ngài A Nan là dẫn chúng. Đại chúng biết A Nan là thị giả của Phật và là bậc có trí nhớ đệ nhất. Tất cả lời dạy của Phật Ngài nhớ rất tốt, không hề quên một chữ nào. Và Đức Phật đã giao cho Ngài A Nan là đi là người dẫn chúng để tụng bài kinh này. Đấy, Ngài đọc này: xin thỉnh chư thiên ngự trên cõi trời dục giới cùng sắc giới. Nghe không? Thế thì đại chúng biết đấy, chính Ngài A Nan còn thỉnh chư thiên ngự trên các cõi trời dục giới cùng sắc giới. Nghe không? Đây là một bài kinh Nguyên Thủy nói đến cõi trời. Thế nhưng mà thời gian rồi thì cũng có một số vị này nói là không có cõi trời. Cõi trời chỉ là tưởng thôi, là ảo tưởng do chúng ta tưởng tượng ra. Phải không? Cái đó là hoàn toàn không đúng sự thật. Đấy, chính kinh điển Đức Phật dạy. Và Ngài A Nan thỉnh chư thiên ngự trên cõi trời dục giới và sắc giới. Thì chúng ta biết đấy, trong pháp giới của chúng ta, lục đạo luân hồi thì có cõi trời. Thì cõi trời thì chia ra làm 3 cái cấp độ. Đó là trời dục giới, trời sắc giới và trời vô sắc giới. Đó. Phải không? Thế thì cái cõi trời dục giới là cái cõi gần nhất với chúng ta. Và chính chúng ta là đang nằm, loài người chúng ta ở trong cái cõi trời dục giới này, cái cõi dục giới này. Cõi trời dục giới thì gồm có 6 cõi trời. Thầy liệt kê để đại chúng nghe qua. Thứ nhất là trời Tứ Thiên Vương, là gần mình nhất. Thứ hai là trời Đao Lợi. Trời Đao Lợi là trời của ông Đế Thích, Ngọc Hoàng Đế Thích đấy, đang trị vì ở trên đấy. Thứ ba là cõi trời Dạ Ma,
Thứ tư là cõi trời Đâu Xuất. Cõi trời Đâu Xuất là cõi trời mà Bồ Tát Di Lặc đang ở trên đó, và khoảng hơn 50 triệu năm nữa thì Ngài mới giáng sinh xuống trần thế này. Cõi trời thứ năm là cõi trời Hóa Lạc, và cõi trời thứ sáu là cõi trời Tha Hóa Tự Tại. Đại chúng biết cái cõi trời Tha Hóa Tự Tại là vua Ma Ba Tuần ở cõi này đây này. Thực ra mà nói Ma Ba Tuần ấy chính là thiên ma, là chư thiên đấy. Họ ở đấy họ rất là sung sướng, nhưng vì họ đắm chấp vào dục, cho nên họ không muốn ai ra khỏi dục cả. Cho nên ai mà phát tâm tu hành thì chúng chư thiên đây là họ đến họ phá, họ cản, nghe không? Thì đại chúng biết cái này cũng là cái tâm lý rất thường thôi. Chúng sinh thì thích bầu thích bạn mà, nghe không? Ăn cắp cũng có bạn, cũng có đồng đảng. Đó. Thế thì bây giờ đấy, người xấu cũng có đồng bọn, thích như vậy. Mình phạm tội rồi thì cũng muốn người khác phạm tội cùng với mình. Mình xấu rồi cũng muốn người khác cùng xấu như mình. Đấy là cái tính của chúng sinh chúng ta, phàm phu. Thế cho nên chúng chư thiên ở đây thì họ là những người ham ái dục, khoái ái dục và đắm chấp ái dục, cho nên họ không thích ai mà lại ra khỏi, thắng được ái dục cả. Thế cho nên ai phát tâm tu hành thì sẽ đụng phải mấy vị chư thiên này. Đấy, cho nên các vị là sẽ xuống là bắt đầu là khuấy phá. Đấy, này chính là chư thiên ở cõi trời Tha Hóa Tự Tại này. Đấy là cõi trời dục giới. Những cái cõi này ấy là khá là gần với chúng ta. Rồi trên cõi trời dục giới là cõi trời sắc giới. Thì cõi trời sắc giới là có đến 18 tầng trời, thưa đại chúng. Và rất là nhiều. Như là tầng trời phạm chúng, phạm phụ và đại phạm. Đấy, ở đây có cái vị trời đại phạm, chính là cái ông trời mà đã hạ xuống để thỉnh Đức Phật chuyển bánh xe Pháp đấy. Đấy. Ngay sau khi Đức Phật thành đạo thì ông trời Đại Phạm Thiên Vương này đích thân hạ xuống trần gian và đến bạch thỉnh Phật chuyển bánh xe Pháp. Đấy. Thì cõi trời này thì là cõi trời sơ thiền. Đấy. Rồi tiếp theo nữa là cõi trời nhị thiền, gồm có Thiểu Quang Thiên này, Vô Lượng Quang, rồi Quang Âm Thiên. Đấy. Đây cõi trời này là cõi trời nhị thiền. Thì ở đây chúng ta thấy có cái cõi trời Quang Âm á. Đấy, cõi trời Quang Âm. Đây chúng ai nhớ cõi trời Quang Âm nào? Đấy, cõi trời Quang Âm chính là tổ tiên của loài người chúng ta đấy, theo kinh Phật. Chính loài người chúng ta trước đó là ở cái cõi trời Quang Âm này, rồi mới di cư sơ tán sang trái đất này, nghe không? Di cư sang trái đất này và trở thành người ở trái đất này đấy. Còn tiền thân của chúng ta, của nhân loại chúng ta là chúng chư thiên ở cõi trời Quang Âm này. Đấy, đại chúng hiểu không? Đấy, trong những bài kinh mà sáng thế Đức Phật dạy rất rõ. Chúng ta gốc gác là từ cái cõi trời Quang Âm này. Đấy. Rồi một số các chúng chư thiên ở đó bay đi ngao du trong hư không thì thấy cái trái đất, cái hành tinh của chúng ta nó sáng lên. Thế là hạ xuống thăm. Lúc ấy mặt đất của chúng ta nó rất là màu mỡ và nó phát sáng. Thế các vị này hạ xuống rồi thì mới lấy tay quẹt thử cái đất ấy, nếm thử thấy ngon quá. Thế là các vị mới ăn vào thì là thân thể tự nhiên nó nặng nề, nó mất ánh sáng, không phi thân, không bay được nữa. Thế là ở lại luôn trái đất này, làm người trái đất này đầu tiên đấy, đại chúng. Đó. Đấy, cái nhân duyên của nó như vậy, chứ không phải loài người chúng ta gốc gác tổ phụ của mình là mấy con khỉ đâu, thưa đại chúng. Mà chúng ta là gốc, chúng ta là từ cõi trời Quang Âm về đây. Còn này trước cõi trời Quang Âm là cái gì nữa thì phải là mắt Phật mới thấy hết được, trí Phật mới thấy được. Chúng ta phàm phu không thể hiểu được, nghe không? Trong cái vòng luân hồi luân chuyển này, chúng ta thật sự là khó có thể biết được đầu mối, manh mối, nguồn gốc của sự sống của nhân loại chúng ta, nghe không? Đó. Đấy là cái cõi trời Quang Âm. Cái cõi này là thuộc về cái tầng nhị thiền. Rồi tiếp theo đến cái tầng tam thiền thì gồm có Thiểu Tịnh Thiên này, Vô Lượng Tịnh Thiên này, Biến Tịnh Thiên. Rồi đến cái tầng tứ thiền gồm có Phúc Sinh Thiên, Phúc Ái Thiên, Quảng Quả Thiên, Vô Tưởng Thiên. Đó.
Đấy, chúng ta thấy đấy là tầng tứ thiền. Và cái tầng tiếp theo là cái tầng trên cùng của cõi sắc giới, là gồm có vô phiền thiên, vô nhiệt thiên, thiện kiến thiên, thiện hiện thiên và sắc cứu cánh thiên. Đấy, cõi này thì thường là chỗ trú của các bậc thánh A Na Hàm, thường ở cái cõi này, ở cái cõi trời này. Đấy, và trên cõi này là thuộc về cõi vô sắc rồi, không có hình sắc nữa. Cõi không hình sắc này thì cõi này có 4 tầng trời thôi. Đó là tầng không vô biên xứ thiên, thức vô biên xứ thiên, vô sở hữu xứ thiên và phi phi tưởng xứ thiên. Đấy, 4 cái tầng trời này nữa không có hình sắc, gọi là vô sắc. Đó. Thế thì ở đây Ngài A Nan khi mà cùng với 500 tỳ kheo đi thỉnh, đi xung quanh thành phố Vesali, Ngài đọc: xin thỉnh chư thiên ngự trên cõi trời dục giới cùng sắc giới, là thỉnh đến tất cả những cái vị chư thiên này đấy. Và không thỉnh các vị vô sắc giới thì các vị vô sắc giới, các vị chìm ở trong các cái thiền rồi, và họ thực sự là giống như không có tâm thức hoạt động nữa. Đấy. Thế cho nên chỉ thỉnh các vị chư thiên ở dục giới và sắc giới thôi, họ đến. Rồi chư thiên ngự trên đỉnh núi, núi không liền. Như vậy chúng ta thấy không phải chỉ có chúng chư thiên ở trên không nữa, mà còn có những vị chư thiên ở trên các cái đỉnh núi. Và núi không liền là thế nào? Núi không liền là những cái đỉnh núi liền nhau. Đấy, và cái núi không liền là núi rời, một ngọn núi thôi. Đấy gọi là núi không liền. Này chúng hiểu chỗ này không? Chứ không này đọc chỗ không hiểu là thế nào là núi không liền. Tức là núi có một ngọn núi thôi, rời một ngọn. Còn các cái ngọn núi khác thì nó kế tiếp nhau, một dãy. Đấy, trên đỉnh núi và núi không liền. Đấy. Thì có chúng chư thiên họ ở trên đỉnh núi. Cũng giống như đỉnh núi chùa chúng ta không phải không có chư thiên. Đấy, gọi là những vị chư thiên mà cư địa, chư thiên nhưng mà lại là ở trên mặt đất, gọi là chư thiên cư địa. Đấy. Hoặc là ở nơi hư không, ở nơi cồn bãi, ngự nơi cồn bãi, đất liền hoặc các châu quận, ngự trên cây cối rừng rậm hoặc ruộng vườn. Như vậy đại chúng thấy chúng chư thiên có rất nhiều loại hạng và ở rất nhiều các cái cảnh giới khác nhau. Ở trên đỉnh núi cũng có, ở mặt đất cũng có, ở cây cối trong rừng rậm cũng có. Đại chúng nhớ cái câu chuyện mà khi mà Ngài cấp cô độc đó, Ngài phát tâm cúng dường gần như hết cái số vàng của Ngài để mua cái tinh xá Kỳ Hoàn đấy, và mua đất của Thái tử Kỳ Đà để xây lên tinh xá Kỳ Hoàn đấy. Thì khi mà Ngài mang hết vàng ở trong các kho mình ra để mua cái mảnh đất đấy, thì trong nhà của Ngài có một vị thiên nữ, họ trú ngụ ở trong nhà của Ngài. Cái vị thiên nữ này thì cũng ở trong cái nhà của Ngài lâu lắm rồi. Khi thấy Ngài cứ cho quân về chở vàng đi kìn chở đi, và mang đến để dát cái mảnh đất ở tinh xá Kỳ Hoàn đấy. Đại chúng đến rồi đấy, tăng ni chùa mình đến rồi. Đến dát. Thế thì cái bà chư thiên này bà sốt ruột quá, bà ấy gọi là sốt ruột thay. Đại chúng, bà ấy ở nhà ông ấy lâu ngày cho bà sốt ruột thay cho ông. Bà sốt ruột, gọi là bà sót ruột chứ không phải sốt ruột. Bà làm sao mà ông này dại thế, ông mang hết vàng bạc đấy để mà mua cái mảnh đất ấy. Bà giống như bà thể hiện cái sự khó chịu, không hoan hỉ. Và bà hiện ra, bà cho ông biết là ông không nên làm thế. Làm thế rồi ông sẽ nghèo, ông sẽ khổ đấy, ông hết của mất. Đấy. Tức là bà thì cũng tâm ý, nếu xét ra thì cũng là tốt cho ông ấy, muốn cho ông không khổ, nghĩ là ông cúng hay ông hết của mất thì ông nghèo đói. Đấy. Vì bà này được ở trong nhà ông, bà là chư thiên, nữ chư thiên nhưng mà ở trong nhà của ông ấy. Đấy chính là chư thiên mà ngự ở trong các châu quận đấy. Bà đứng ra bà cản không cho ông cúng. Thế thì ông mới quở bà ấy, bảo ngươi như thế thì ngươi không xứng đáng được ở trong nhà của ta, ngươi hãy đi đi. Ông đuổi. Ông đuổi. Thế là bà phải đi. Ông đã đuổi ra không ở được nữa, bà phải đi.
thì bà lang thang lên trên cõi trời Tứ Thiên Vương cũng bị Tứ Thiên Vương người ta quở trách, người ta đuổi, rồi lên trên trời Đao Lợi cũng bị đuổi. Nghe không? Cuối cùng lên ấy, gặp trên trời Đao Lợi thì Đế Thích ấy mới bảo là bây giờ ngươi muốn chuộc tội thì ngươi phải về sám hối với ông ấy và đi tìm lại tất cả những các cái của cải của ông ấy mà bị thất thoát, mà giờ đi tìm lại của cải, tìm của cải cho ông ấy. Thế là bà này về thì bà sau đó bà cũng giúp ông ấy đi tìm ra những cái chỗ có rất nhiều vàng bạc, rất nhiều vàng bạc, giống như những cái kho vàng bạc ấy. Thế rồi những cái vùng nó có những cái vàng, và sau đó thì ông đã hoàn hồi lại được cái tài sản ông rất là lớn. Đấy, thì trong kinh có nói câu chuyện này. Thế như vậy chúng ta thấy là có cái loài chư thiên mà lại ở với chúng ta. Thế thì vậy thì chùa chúng ta đây cũng không thể nói là không có chư thiên. Nghe không? Rồi còn có chư thiên ở nơi cây cối, ở trong rừng rậm nữa. Nghe không? Là chúng ta đó. Như vậy là có rất nhiều loại chư thiên. Để chúng ta biết là có chư thiên, chứ không thể phủ nhận là không có chư thiên được nhé. Đây là trong kinh, đây là kinh Nguyên Thủy mà nói rất rõ này. Rồi chư Dạ Xoa, chư Dạ Xoa, Càn Thát Bà. Đó. Cái Dạ Xoa là cái gì? Kính thưa đại chúng, cái Dạ Xoa thì thực sự là một cái loài quỷ, nhưng mà gọi là quỷ Dạ Xoa đấy. Nhưng mà quỷ Dạ Xoa thì cũng chia ra làm hai hạng, một loại là ác quỷ, một loại là thiện quỷ. Đấy, như trong kinh Dược Sư thì có dạy đấy, nếu ai tu tập tụng trì kinh Dược Sư thì sẽ có 12 vị Dạ Xoa thần tướng đến ủng hộ. Nghe không? Như vậy đây là những vị quỷ Dạ Xoa mà thiện Dạ Xoa, mà là quỷ đấy nhưng mà là thiện, có tâm hộ trì Tam Bảo, hộ trì Phật Pháp. Đấy. Ví dụ như là những vị quỷ Dạ Xoa Cung Tỳ La đại tướng quân này, Phạt Chiết La đại tướng, Dạ Xoa Mê Si La đại tướng, Dạ Xoa An Để La đại tướng, vân vân. Trong kinh Dược Sư nói đến 12 cái loại quỷ Dạ Xoa mà thiện Dạ Xoa ủng hộ cho Phật Pháp, cho những người tu tập Phật Pháp. Thế còn các cái loại ác Dạ Xoa thì cũng rất gớm, thưa đại chúng. Ác Dạ Xoa này có thể là biến hiện thành các cái loại hình rất ghê gớm, có thể ăn thịt chúng ta, rồi là hút máu, hút tinh khí của người. Đấy, ác Dạ Xoa. Đấy. Chứ không phải chuyện thường. Nhưng mà để chúng ta thấy là ở đây là nói đến cả các loại Dạ Xoa. Rồi Dạ Xoa La Sát ấy, đại chúng biết là La Sát cũng là một loài quỷ, phải không? Cũng rất là dữ, nhưng La Sát thì thường là ác La Sát nhiều. Càn Thát Bà. Càn Thát Bà ở đây tức là một loại thần. Thần này thì chuyên về âm nhạc, chuyên đánh nhạc. Thế thì cái thần Càn Thát Bà này á, thường ở trên cung trời Đế Thích và gảy đàn đánh nhạc cho vua trời Đế Thích nghe và các chư thiên trên nghe. Thế cho nên ông Càn Thát Bà gọi là thần về âm nhạc. Ông này đánh đàn là hay lắm, phải không? Có lẽ là không có một nghệ sĩ nào, nghệ sĩ đàn nào ta đánh hay được như các vị thần này. Họ đánh hay lắm. Thầy có đọc trong sử có nói là Ngài Ca Diếp ấy, Đại Ca Diếp của chúng ta, mà khi mà có lần nghe một vị thần Càn Thát Bà gảy nhạc, mà bản nhạc của cái vị này mà gảy nên Ngài Ca Diếp chân cũng nhún nhảy luôn. Nghe không? Đại Ca Diếp đấy, chân cũng nhún nhảy, tức là cái nhạc họ rất là hay. Này chúng hiểu không? Nghe vào cái là nó rất là đặc biệt, gọi là nhạc trời. Đấy, thần Càn Thát Bà nói về cái nhạc trời này, nhạc trời này. Thì đó, đấy là ở đây thì Ngài A Nan thỉnh cả chư thiên cho đến Dạ Xoa Càn Thát Bà, cùng là Long Vương dưới nước trên bờ hoặc nơi không bằng phẳng gần đây. Đấy, là đến Long Vương. Thì đại chúng biết Long Vương tức là vua rồng. Đấy, trong Phật giáo chúng ta thì có chia đến, phân ra đến 8 cái loại Long Vương. Và ở đây thì đứng đầu là Nan Đà Long Vương, tức là vua của tất cả các loại rồng. Mà rồng là một cái con vật mà đại chúng biết cũng rất linh thiêng. Ở trong văn hóa của Việt Nam chúng ta đó, rồng cũng là một cái loài vật rất linh thiêng, phải không? Gọi là Long Ly Quy Phụng đấy, gọi là tứ linh. Thì Long là con rồng này.
chùa đình cũng thường có hình tượng của con rồng, và vua thì cũng ví với con rồng cho nên gọi là mặc áo là long bào, giường nằm là long sàng, cái gì cũng là gắn là vua. Con rồng là như vậy đấy. Và những ai sinh vào cái tuổi rồng, tuổi thìn, người ta cũng bảo cái tuổi này dễ làm vua lắm, nghe không? Đấy. Thế thì ở đây Long Vương thì có đến 8 loại. Nan Đà Long Vương là vua của tất cả các loài rồng. Rồi đến Bạt Nan Đà Long Vương, Sa Già La Long Vương. Cái Sa Già La hay còn gọi là Ta Kiệt La Long Vương đấy, cái con rồng này là con rồng chuyên làm mưa làm gió đấy, làm mưa làm gió làm bão là Ta Kiệt La Long Vương này đấy, thưa đại chúng. Đấy. Mưa là rồng này làm chủ trì cái việc mưa gió. Rồi Hòa Tu Cát Long Vương, Đức Xoa Già Long Vương, Ana Bà Đạt Đa Long Vương, Ma Na Tư Long Vương, Ư Bà La Long Vương, đến 8 cái loại Long Vương. 8 cái Long Vương này gọi là Bát Đại Long Vương. Đấy. Mình thường nói Thiên Long Bát Bộ là những cái này đấy. Cái này là nằm trong cái bộ long, rồng. Đấy. Thì A Nan là thỉnh hết tất cả những cái vị này, làm mưa làm gió là những vị này. Chúng ta thì cũng cứ thường nghĩ mưa gió, thì bây giờ khoa học thì giải thích là chúng ta hiểu là do mây nó gặp lạnh, nó tụ lại, mà hơi nước tụ lại rồi rơi xuống là mưa. Ta hiểu đơn giản thế, nhưng mà đối với Phật giáo chúng ta thì lại thấy là cái mà tụ thành mây thành mưa này lại chính là từ loài rồng, chính từ loài rồng. Thế cho nên tại sao chúng ta thấy rất đặc biệt, có những vùng rất là hạn hán mà trời đang nắng chang chang thế này, nhìn trên trời không có một gợn mây, không có một bóng mây nào cả. Thế nhưng mà những vị cao tăng họ lập đàn, họ làm lễ thì ngay lập tức sau đó là mây ở đâu kéo đến, xuất hiện, và sau đó mưa đổ xuống. Thế thì chúng ta phải hỏi cái mây ấy từ đâu? Mây từ đâu? Cái câu chuyện này là xảy ra rất nhiều. Ở tại Mỹ đấy, ở bang California, khi mà Hòa Thượng tuyên hóa, thế cái bang này bị hạn hán rất là dữ. Thế sau đó thì Hòa Thượng đã lập cái đàn cầu mưa. Trời nắng chang chang thế này mà ngay sau khi Hòa Thượng dứt đàn lễ, lập tức là mây cái đen kéo đến, không biết từ đâu kéo đến, và trời đổ mưa. Để chúng thấy vậy thì chúng ta phải hiểu nó lạ kỳ lắm, chứ không phải chỉ nói là hơi nước tụ vào mà đó. Cho nên trong Phật pháp mới nói là trong một có tất cả, nhất tức nhất thiết. Ở trong một mà có tất cả, ngay trong hư không này mà có cả nước, có cả đất, chứ không phải không có, thưa đại chúng. Và trong một nó có tất cả, và tùy duyên, tùy nghiệp của chúng ta mà nó hiện dạng. Nhà Phật gọi là tuần nghiệp mà biến hiện. Đó, tuần nghiệp biến hiện, do nghiệp chúng ta mà nó biến ra. Nó biến ra thành nước hay biến ra thành lửa, đại chúng biết rồi. Cũng là nước thôi, nhưng mà loài người chúng ta thì thấy là nước, nhưng mà ngã quỷ thì lại không phải thấy là nước mà thấy là lửa, là than hồng. Nghe không? Đó là do nghiệp khác nhau. Nghiệp chúng ta thay đổi thì cái ấy nó thay đổi, cái cảnh duyên nó thay đổi. Đó. Thế cho nên ở đây Thầy nói là trong kinh thì nói rất rõ, mưa là do rồng chủ cái việc mưa này. Đại chúng cũng nghe câu chuyện Thầy cũng từng kể đấy. Hòa Thượng tuyên hóa quy y cho 6 con rồng, nghe không? 6 con rồng. Thì Hòa Thượng mới nói là cái vùng đó, Thầy không nhớ tên chính xác, nhưng mà cái vùng khi mà Hòa Thượng còn ở bên Trung Quốc á, thì lúc ấy là cái vùng nó bị hạn hán, bao nhiêu năm rồi hạn hán. Thế thì hôm ấy thì Hòa Thượng, đệ tử Hòa Thượng là ông Quả Thuấn, ngồi thiền ở trong thất ấy, thì thấy có 6 cái vị tự nhiên xuất hiện trong thất. 6 người vào thất, quỳ xuống mới lạy mà xin mới lạy bạch với này cả Thầy, xin Thầy làm lễ quy cho chúng con. Thế thì Thầy Quả Thuấn Thầy mới hỏi là thế các vị là ai mà lại tự nhiên chui vào trong thất của tôi? Thế thì 6 cái vị mà bạch Thầy, chúng con không phải là người đâu ạ, chúng con là rồng, chúng con may vào đây xin Thầy quy cho chúng con. Thế Thầy Quả Thuấn Thầy sợ quá, hôm nay lại thấy lại rồng mới biến thành người vào đây để xin quy y. Thế thì Thầy sợ quá, Thầy bảo không,
tôi thì không có dám quy cho các vị, tôi không đủ đức quy cho các vị đâu, cái này phải thỉnh thầy tôi là Hòa thượng Tuyên Hóa. Thế và sau đó thì các vị kia biến mất, thì thầy Quả Thuấn ra mới bạch Hòa thượng Tuyên Hóa là đêm hôm qua là có 6 con rồng nó vào trong thất con, nó xin quy y, con phải thỉnh sư phụ quy y thôi. Thế là hôm sau Hòa thượng Tuyên Hóa vào thất thì 6 cái vị đấy lại hiện ra, lại đến. Thế Hòa thượng mới bảo là thế các vị là rồng phải không? Thế các vị biết trách nhiệm của các vị là vì gì không? Thì các vị bảo chúng con bổn phận, chúng con trách nhiệm của con là phải làm mưa. Thế Hòa thượng mới nói tại sao lại để cho cái vùng này hạn hán cả bao nhiêu lâu rồi? Thế thì mấy con rồng bảo tâu Hòa thượng, như cái việc này chúng con tuy là làm mưa nhưng mà chúng con phải có lệnh của Ngọc Hoàng, tức là của Đế Thích mới được mưa. Thế Hòa thượng bảo thế bây giờ các ngươi mà muốn được ta quy y thì các ngươi lên tâu với Ngọc Hoàng rằng là ở dưới hạ giới này có cái ông Hòa thượng tên là Tuyên Hóa. Ông ấy xin trời làm mưa xuống. Lên tâu đi, nếu mà ông cho mưa thì ta mới quy cho. Thế và sau đó thì 6 con rồng nó quỳ xuống, nó lễ xuống và nó bảo thôi chúng con sẽ cố gắng. Thế là biến mất. Biến mất xong thì quả nhiên ngày hôm sau là trời đổ mưa tầm tã liền mấy ngày. Đó. Đấy, và sau đó thì Hòa thượng đã quy y cho 6 con rồng này. Đấy là cái câu chuyện mà trong lịch sử, tiểu sử của Hòa thượng Tuyên Hóa ghi lại. Thì chúng ta thấy vậy thì chúng ta thấy rất lạ. Và đến sau này khi Hòa thượng Tuyên Hóa sang Mỹ cũng thế. Rồi Hòa thượng mua lại cái bệnh viện ở bang California để biến thành chùa. Vì cái bệnh viện này không có nước, và mà đưa nước ở các nơi khác vào đấy thì rất tốn kém. Cho nên là người ta bán rẻ cái bệnh viện đấy. Và các Phật tử đã mua cái bệnh viện đấy với giá rất rẻ và cúng cho Hòa thượng. Và Hòa thượng biến nó thành cái chùa. Và khi Hòa thượng đến nơi thì Hòa thượng cầm gậy chỉ chỗ nào là chỗ đó có nước, nghe không? Đó, là khoan một cái là có nước, mà trước đó thì bao nhiêu kỹ sư đi khoan, đi kiểm tra đều không có nước. Đó. Thế và Hòa thượng về sau mới tiết lộ là chính cái này là do 6 con rồng nó đi theo Ngài, nó sang bên đấy cho nên nó làm ra có cái nước này. Đấy. Thế thì đại chúng thấy những cái chuyện, đấy là chuyện thật đối với Hòa thượng Tuyên Hóa. Thì chúng ta không thể phủ nhận được những cái rất là mầu nhiệm mà chúng ta khoa học chưa giải thích được về cái chuyện này. Nghe? Đó, thì thưa đại chúng, thì đây á, là Ngài A Nan là thỉnh hết cả Long Vương ở dưới nước hay là Long Vương ở trên bờ hoặc nơi không bằng phẳng gần đây, xin thỉnh hội họp, tất cả hội họp lại đây. Nghe không? Đấy, Ngài thỉnh hết. Lời này là kim ngôn cao thượng của Đức Cù Đàm mà chúng tôi tụng đây. Nghe không? Ngài nói, Ngài A Nan ấy với cả 500 chúng tỳ kheo đi và đọc vang cái lời này lên. Xin thỉnh tất cả chư thiên này, quỷ thần này, long thần này, ở tất cả các cảnh giới hãy hội họp lại đây. Và đây này tôi sẽ tuyên bố cái lời này là lời cao thượng của Đức Cù Đàm mà chúng tôi tụng đây. Đức Cù Đàm tức là Đức Phật Thích Ca. Cù Đàm là dịch từ cái từ Gotama. Gotama tức là họ của Phật Thích Ca. Nghe? Đấy, Ngài A Nan nói xin thỉnh tất cả các vị hãy hội họp lại đây. Đấy, và tăng chúng chùa chúng ta đấy, mấy hôm rồi cũng đi xung quanh khuôn viên của chùa để tụng bài kinh này, và cũng thỉnh tất cả chúng chư thiên, các vị quỷ thần, long thần này đến, nghe không? Thì chúng ta cũng làm. Đấy, thì đó. Thì này chúng biết các vị thánh tăng hiện diện rồi có hình bóng của Đức Phật nữa, cho nên thật sự là có một cái oai lực rất lớn. Chắc chắn khi mà Ngài A Nan thỉnh như vậy và 500 tỷ kheo tăng tụng đọc bài này thỉnh lên thì tất cả những vị chư thiên nhân họ đều đến. Họ có thể đến bằng thân vật chất hoặc là họ ảnh đến, thưa đại chúng. Ảnh đến ở đây thì nói giống như là bằng sóng điện trường đó, nghe không? Đó. Đấy, cái gọi là ảnh đến, họ có thể đến như vậy, chứ không cần họ di chuyển cái thân vật chất của họ đến. Họ đến, họ chứng kiến cái sự việc này. Thỉnh tất cả những vị đấy. Xin các bậc hiền triết hãy lắng nghe lời này. Xin tất cả các bậc hiền triết hãy lắng nghe lời này. Tức là đây là lời của Ngài A Nan.
A Nan nói rằng tất cả các vị chư thiên, thiện thần, long thần, tất dạ xoa càn thát bà hãy đến đây và lắng nghe lời tôi tuyên bố đây. Lời tuyên bố rồi. Đây. Thì kính thưa đại chúng, đây là mở đầu của bài kinh Tam Bảo, cái phần này. Vì hôm nay vì thời gian thì cũng không có nhiều, cho nên Thầy cũng bận chút công việc. Thầy xin phép được dừng buổi giảng ở đây, và buổi tới Thầy sẽ giảng tiếp cho bằng hết bài kinh Tam Bảo này, để toàn thể tăng ni Phật tử chùa chúng ta hiểu rõ ý nghĩa của bài kinh này, để khi chúng ta tụng đọc, chúng ta thâm nhập được bài kinh này và chúng ta hiểu được thì chúng ta được lợi ích thật sự, nó mới cảm ứng nhé. Thế đây là phần đầu, đại chúng ở chỗ này để chúng ta biết. Qua phần này chúng ta thấy chúng ta sống không phải chỉ có nhân loại chúng ta, mà chúng ta còn có tất cả chư thiên quỷ thần trong cõi giới vô hình, họ đồng sống chung với ta. Và cũng trong cái thời điểm này thì Đức Phật cũng đã giảng rất nhiều bài kinh liên quan đến thế giới vô hình. Họ cộng sinh với chúng ta. Chúng ta phải sống và ứng xử như thế nào để cho thế giới vô hình ấy, họ hoan hỷ hộ trì cho chúng ta. Nha. Thế thì bài hôm nay thì Thầy xin phép được dừng ở đây. Vì Thầy có chút việc, Thầy xin việc chúc cho tất cả tăng ni Phật tử của chùa chúng ta tinh tấn tu học, nhất là trong cái đợt dịch Covid bùng phát trở lại này, chúng ta thật là tinh tấn tu hành, quyết tâm tu tập để chúng ta vượt qua, thoát qua đại dịch này một cách an lành nhé. Xin chúc đại chúng an lạc. Nam mô Phật Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni. Kính bạch trên sư phụ, giờ này thời khóa thính pháp đã viên mãn. Chúng con thành kính cảm niệm ân đức trên sư phụ, và chúng con xin được cung tiễn sư phụ hồi quy phương trưởng. Đại chúng cùng chắp tay hồi hướng nhé. Nguyện đem công đức này hướng về khắp tất cả người đệ tử và chúng sinh đều trọn thành Phật đạo.